Ngày 21 tháng 6 năm 2019, trong màn đối đầu giữa QTV Gaming và Dashing Buffalo thuộc khuôn khổ VCS hè 2019, đội tuyển với biệt danh Bầy Trâu khiến người hâm mộ ngỡ ngàng khi tung ngôi sao trẻ Raizo trong đội hình xuất phát, và càng ngạc nhiên hơn khi anh lại được sắp xếp thi đấu ở vị trí đường trên, trong khi vốn xuất thân là một người chơi xạ thủ. Có lẽ màn debut ngược đời này đã khiến đối thủ của Buffalo hoàn toàn bất ngờ, dẫn đến việc không thể đưa ra đối sách kịp thời. Ở cả hai ván đấu, tân binh của Dashing Buffalo đều tỏa sáng và đưa đội đến với chiến thắng bằng quân bài Atrox, một vị tướng yêu thích của anh. Nhưng ban huấn luyện của QTV thậm chí còn chẳng đưa ra phương án ban pick để đối phó. Solo kill, 1 cân 2, 1 cân 3. Buffalo Raizo ẵm trọn hai danh hiệu MVP trong ngày debut đầy ấn tượng của mình. Màn trình diễn xuất sắc đến nỗi bình luận viên đã phải ca ngợi rằng ngôi sao trẻ này đang sở hữu tiềm năng không kém gì ma vương Zeros, siêu sao số 1 Việt Nam thời đó. Thế rồi, thời gian thấm thoát thoi đưa, ngoái đầu nhìn lại đã 6 năm trôi qua. Ngày 14 tháng 7 năm 2015, Raizo, sau này đổi tên thành Hazmat, chính thức tuyên bố giải nghệ, khép lại hành trình hơn nửa thập kỷ gắn bó với tựa game Liên minh huyền thoại, mà phần lớn khoảng thời gian đó là những hồi ức đong đầy cảm xúc dưới màu áo đỏ của Bầy Trâu. Không một thông báo trang trọng, cũng không có một buổi họp báo rầm rộ, không những dòng tít trạng thái gây bão, tin tức về việc Lâm Huỳnh Gia Huy giải nghệ đến một cách lặng lẽ, như một con gió heo mây, đủ để những người hâm mộ lâu năm của Sài Gòn Buffalo cảm thấy xe lòng. Nó không phải là một cú sốc, mà là một sự chấp nhận từ từ, một nỗi buồn thấm đẫm khi mảnh ghép cuối cùng một thời tuổi trẻ huy hoàng, nhiệt huyết, chính thức rời khỏi bức tranh chưa trọn vẹn. Sài Gòn Buffalo hay Phong Vũ Buffalo không phải là đội tuyển Liên minh huyền thoại mạnh nhất, giàu truyền thống nhất hay sở hữu lượng fan hùng hậu nhất Việt Nam. Nhưng sắc đỏ của sự nhiệt huyết tuổi trẻ ấy chắc chắn sẽ luôn là một nét chấm phá đầy ấn tượng, nhưng cũng chất chứa nhiều suy tư. Và Hazmat chính là di sản vinh quang, là miền ký ức cuối cùng để người ta hoài niệm về bầy trâu trẻ đầy nhiệt huyết và đáng mến của Việt Nam. Trong dòng chảy cuồng nộ và đầy biến động của VCS, một giải đấu được định hình bởi những cuộc trỗi dậy và sự sụp đổ của vô vàn cái tên. Sự nghiệp của Hazmat là một bản trường ca khác biệt. Anh không phải là một vị vua chinh phạt, cũng không phải là một thiên tài nổi loạn. Anh là một người gác đền, một người ở lại. Và khi anh lặng lẽ rời đi, đó không chỉ là dấu chấm hết cho một sự nghiệp, mà còn là lời tạm biệt cuối cùng với linh hồn của Sài Gòn Buffalo. Đây không chỉ là câu chuyện về một tuyển thủ giải nghệ, đây là câu chuyện về di sản của lòng trung thành, về sức nặng của một biểu tượng và về niềm tự hào cuối cùng của Bầy Trâu từng khuynh đảo. Giai đoạn 2018-2019 là thời kỳ hoàng kim không thể chối cãi của Phong Vũ Buffalo. Họ thống trị giải quốc nội với 2 chức vô địch Việt Nam liên tiếp, thiết lập một lối chơi tấn công vũ bão, cống hiến và đầy máu lửa, đã chinh phục hoàn toàn người hâm mộ. Những di sản của họ không chỉ dừng lại ở trong nước. Buffalo đã mang lá cờ Việt Nam ra biển lớn tại chung kết thế giới 2018 và MSI 2019, để lại những dấu ấn không thể nhạt phai. Thành công vang dội của Buffalo không chỉ là những chiếc cúp, nó tạo ra một di sản, một huyền thoại về Bầy Trâu. Di sản này trở thành một tiêu chuẩn, một kỳ vọng và cũng là một gánh nặng vô hình cho những thế hệ mai sau. Khi Zeros và những ngôi sao khác lần lượt rời đi, cái bóng quá khứ huy hoàng vẫn còn đó. Hazmat, người kế thừa vị trí đường trên, không chỉ bước vào một vai trò, anh bước vào một di sản. Anh phải đối mặt với sự so sánh không ngừng và mang trên vai kỳ vọng của người hâm mộ về một đội tuyển đã từng là vua. Sự trung thành của anh vì thế cũng trở nên đặc biệt, bởi đó là lòng trung thành trong dông bão, là sự kiên trì gánh vác một di sản mà anh không tạo ra, nhưng lại được giao phó để giữ gìn. Giữa đống hoang tàn, dấu tích cuối cùng của một vương triều vụn vỡ, Lâm Huỳnh Gia Huy không phải là người kế vị của Zeros. Anh là sự đối lập. Anh không đi tìm vinh quang ở những miền đất hứa. Anh chọn ở lại và biến mảnh đất cằn cỗi này thành nhà. Di sản của Hazmat không được đo lường bằng những chiếc cúp vô địch. Trong một môi trường đầy rẫy biến động như VCS, nơi các đội tuyển có thể giải thể chỉ sau một mùa giải và các tuyển thủ liên tục tìm kiếm bến độ mới, sự gắn bó của anh với duy nhất một màu áo trong suốt những năm tháng khốn khó nhất là một điều phi thường. Đó không phải là sự thiếu lựa chọn, mà là một sự lựa chọn có ý thức. Lòng trung thành của anh trong bối cảnh một nền thể thao điện tử ngày càng bị chi phối bởi văn hóa lính đánh thuê trở thành một hành động kháng cự thầm lặng. Nó là một lời khẳng định rằng bản sắc và sự gắn bó vẫn còn giá trị. Anh là niềm tự hào cuối cùng của Bầy Trâu, bởi vì anh là sợi dây liên kết cuối cùng giữa quá khứ huy hoàng và hiện tại. Người hâm mộ nhìn vào Sài Gòn Buffalo, họ thấy Hazmat và họ nhớ về một đội tuyển từng làm mưa làm gió. Anh gánh trên vai sức nặng của những kỳ vọng đó, không phải bằng những pha xử lý hoa mỹ hay những phát ngôn gây sốc, mà bằng sự hiện diện lặng lẽ, đáng tin cậy của mình. Sức mạnh của Hazmat không nằm ở khả năng hủy diệt đối thủ trong giai đoạn đi đường như Zeros hay tư duy chiến thuật vĩ mô như Stark. Sức mạnh của anh nằm ở sự bền bỉ và ổn định. Anh là hòn đá tảng mà cả đội có thể dựa vào,
là người đội trưởng sẽ luôn ở đó, làm tròn vai trò của mình, không bao giờ gây ra sóng gió. Trong một giải đấu đầy rẫy drama, sự ổn định của Hazmat trở thành một phẩm chất cao quý. Anh là mỏ neo, giữ cho con tàu Sài Gòn Buffalo không bị đắm như những cơn bão của sự thay đổi và khủng hoảng. Khi bức màn sân khấu khép lại với sự nghiệp của Hazmat, di sản mà anh để lại không được khắc trên những chiếc cúp, mà được khắc sâu trong tim của những người hâm mộ đã cùng anh đi qua những tháng năm thăng trầm. Anh không phải là tuyển thủ xuất sắc nhất, nhưng chắc chắn anh là biểu tượng của một giá trị còn quý hơn cả chiến thắng. Sự kiên định. Anh chứng minh là trong thế giới eSports đầy khắc nghiệt, vẫn còn chỗ cho sự trung thành, bền bỉ và cho một người đội trưởng âm thầm cống hiến. Sự ra đi của Hazmat đánh dấu một chương cuối cùng thực sự cho câu chuyện về Sài Gòn Buffalo mà chúng ta từng yêu mến. Bầy trâu giờ đây sẽ bước sang một trang mới, không còn sợi dây liên kết nào với thế hệ vàng so ngày cũ. Nỗi buồn là có thật, nhưng xen lẫn trong đó là một niềm tự hào sâu sắc, niềm tự hào về một người đã chọn ở lại khi tất cả đều rời đi. Nhiều người hâm mộ tỏ ra tiếc nuối khi không thể chứng kiến Hazmat chạm tới đỉnh cao, bởi anh đã lựa chọn gắn bó với Buffalo trong giai đoạn thoái trào của đội tuyển. Cho tới tận khi bầy trâu chính thức ngừng thở, Hazmat mới buộc phải lựa chọn khoác lên mình một màu áo khác. Team Secret, Teamwell, họ đều là những thế lực mới nổi, hung mạnh, giàu tham vọng. Chỉ tiếc rằng phong độ đỉnh cao của Hazmat thì lại không còn nữa. Tất cả những gì tinh hoa nhất anh đều đã cống hiến cho Buffalo mất rồi. Rizzo hay Hazmat thực sự khiến người ta liên tưởng đến một ngôi sao trong bóng đá, McIlroy. Sự giống nhau đến kỳ lạ, từ khuôn mặt trắng bóc thư sinh đến chấp niệm tình yêu với màu áo. Nếu Hazmat rời Buffalo sớm hơn, vinh quang có lẽ đã không ngoảnh mặt với anh. Nó cũng tương tự như việc McIlroy đã tình nguyện gắn bó với Dortmund đến cả chục năm, bất chấp việc đội bóng không còn khả năng vươn tới đỉnh cao. Trong khi bên ngoài kia, những lời mời gọi của các câu lạc bộ đủ sức mang về cho McIlroy tiền tài, danh hiệu, nhưng anh vẫn một mực ở lại. Cay đắng thay, cả Hazmat và McIlroy đều không có một cái kết trọn vẹn với tình yêu mà họ đánh đổi. McIlroy thất bại ở trận chung kết Champions League thứ 2 trong sự nghiệp, một trận đấu mà anh quá đen đủi khi đụng độ trùm cuối Real Madrid. Còn Hazmat và Sài Gòn Buffalo cũng không thể chống lại quy luật nghiệt ngã của thể thao điện tử, khi bức tường vinh quang phủ bụi của bầy trâu đỏ đã phải nhường chỗ cho sự trỗi dậy của những thế lực mới. Nhưng tôi trộn đoán, nếu có ai đó hỏi Hazmat rằng anh có tiếc nuối về những vinh quang chưa từng đạt được hay không, chắc chắn câu trả lời là không. Một cậu nhóc bị chấn thương hay đau ốm cũng nhất quyết phải ngồi xe lăn đến nhà thi đấu chỉ để được cầm chuột và được chiến đấu, được cống hiến, thì có lẽ vinh quang dù có quan trọng đấy, nhưng cũng đâu phải là tất cả lẽ sống. Con đường mà Hazmat đã lựa chọn đã được định sẵn số phận, rằng danh hiệu vinh quang cũng sẽ là điều xa xỉ. Thậm chí ngay cả khi đặt ra đề tài tranh luận về việc tuyển thủ sinh năm 2002 có nên được coi là huyền thoại của khu vực VCS hay không, thì vẫn có nhiều người phản bác. Nhưng có lẽ về Hazmat, mọi tranh cãi sẽ không còn quan trọng nữa, bởi khi đã khép lại một hành trình, thì dù có tiếc nuối hay không, đó cũng là sự lựa chọn của mỗi người. Tạm biệt Hazmat, tạm biệt người gác đền cuối cùng của bầy trâu. Cảm ơn vì đã giữ ngọn lửa này cháy cho đến tận giây phút cuối cùng. Trong ký ức của nhiều người xem VCS, Hazmat sẽ mãi là biểu tượng của sự kiên cường, là niềm tự hào không thể phai mờ của Sài Gòn Buffalo.